có những cái giai đoạn mà cạnh tranh rồi hầm hè lẫn nhau, nhưng mà cuối cùng có thể gọi là nó như một đôi bạn cùng tiến, cùng hợp tác với nhau. Vâng. Vậy theo em hiểu tức là cái automation ở đây tức là máy nó sẽ làm việc tất cả những cái tiến trình, còn con người lúc này nó chỉ là người kiểm soát và maintain cái máy đấy, đúng không anh? Một phần là thế. Phần thứ hai nữa là như các bạn biết thì automation ấy nó là một trong những cái lĩnh vực mà nó đang tiến hóa tương đối tốt ở trên thế giới hiện nay, tốc độ tiến hóa tương đối. Thì ngày xưa thì chúng ta chỉ có các cái task base rất là simple, xong dần dần chúng ta có workflow automation, sau đến ngày hôm nay thì chúng ta kết hợp AI vào, và bắt đầu từ cái thời điểm mà chúng ta kết hợp AI vào thì cái tính mà hợp tác giữa người và máy nó trở nên nó được mở rộng và trở nên sâu hơn rất nhiều. Bởi vì như các bạn biết là khi mà chúng ta đưa AI vào ấy, thì hầu như là sẽ không có cái hệ thống AI nào mà có thể đảm bảo được độ chính xác 100%, thì dẫn đến là chúng ta cần phải có người vào để verify hoặc là để confirm để cho máy chạy tiếp. Đặc biệt nữa là có một số cái nghiệp vụ trong nó liên quan đến nghiệp vụ kinh doanh vận hành rất là cụ thể, thì có rất nhiều step mà chúng ta phải dừng lại, tức là máy phải dừng lại để người vào duyệt. Ví dụ như nôm na là trong bank chẳng hạn, nếu mà giao dịch nó lớn quá 10 tỷ chẳng hạn thì máy vẫn phải dừng lại để người duyệt. Đấy, thì bên cạnh cái việc mà vận hành bảo trì đơn thuần thì sẽ có thêm những cái khía cạnh khác về phối hợp giữa người và máy. Ok, anh cảm ơn anh. Hey Anthony, very Yes. first question for you. Sure. So from your viewpoint of IT automation, in your viewpoint in the IT automation. Right. So from our perspective, when we look at IT automation, we are usually looking at how we can help to reduce the repetitive work, right, that we need to do from a automation perspective on, things such as perhaps, you are trying to do health checks, right? Just talk about it on a daily basis. So how can we actually, for instance, reduce that kind of time that's needed to do all those tasks, right? It could be also things like patch management. If you are using it by hand and you have like thousands of machines, it's going to take a long time before you can actually patch all these systems. So it's really a way to help us to reduce all these efforts and to make things more efficient, and to basically also reduce the possibility of human errors in this whole cycle, right? So that's kind of how we usually look at how we can do IT automation. Great. Yep. So what is the relationship between the human being, let's say the human, the manual, activities, the human and the machine in automation? Correct. So I know a lot of people may think that, for instance, having humans inside, you may have to end up reducing the workforce, for instance. But on the contrary, right, if you were to look at the whole thing, for instance, someone will still have to, our case is sensible, right? Even though it's very simple to pick up, but someone will still need to go and manage all the codes, to make sure that things are still working properly. So the way that humans can come in, right, in this case is really to be able to manage the automation tool and then use it to their advantage and benefits of being able to do things in a more efficient manner. Right, things like DevOps, CI/CD, all those things will eventually comes in to help you in the whole process. Great. Anh Giáp ơi, vậy thì những cái vấn đề nào mà dưới góc cạnh của business automation, tức là em muốn nhấn mạnh là về cái chữ business ở đây, thì dưới cái góc nhìn của anh thì những vấn đề nào của business thì mình có thể ứng dụng cái automation được? Hiện nay thì cái mảng automation thì nó cũng đã phát triển tương đối lâu rồi. Thì sau một thời gian thì đến hiện tại thì như bạn Anthony cũng có nói đấy, thì là những cái công việc mà nó lặp đi lặp lại thì thường là với cái khối lượng lớn thì thường là chúng ta sẽ rất là potential trong việc mà apply cái automation. Tuy nhiên là khi mà chúng ta đi vào trực tiếp vào những cái việc rất là cụ thể thì nó có hai cái tiêu chí, đó là thứ nhất là
cái quy trình đấy khi mà apply nó có mang lại lợi ích cho doanh nghiệp không. Thì đầu tiên là cái return, mặc dù là chúng ta có thể làm nó rất nhanh nhưng mà nó không đủ return, ví dụ manual nó lại rẻ hơn chẳng hạn. Cái thứ hai là nó cũng công nghệ thì luôn luôn có cái sự giới hạn, đúng không? Thì có rất nhiều cái quy trình và mặc dù là khối lượng rất lớn, có thể hàng nghìn hoặc hàng chục nghìn giao dịch một ngày chẳng hạn, nhưng mà nếu mà chúng ta đưa automation vào thì maybe là có thể nó quá phức tạp về mặt công nghệ, nó chi phí quá lớn chẳng hạn. Đấy thì thông thường khi mà chúng ta đi vào gặp khách hàng thì chúng ta phải cân bằng được hai cái yếu tố đấy. Thì nôm na thì bây giờ có thể thấy là ở trong banh ấy là cái nơi mà potential nhất cho việc áp dụng cái automation, bởi vì ở trong đấy họ khá là standard, các cái quy chuẩn họ, các quy trình họ khá là chuẩn hóa và khối lượng giao dịch lại rất là lớn hàng ngày. Đấy thì có thể kể ra là trong banh này hoặc là trong retail các bộ phận về kế toán, ví dụ như một cái siêu thị lớn cỡ như Big C chẳng hạn, thì một năm họ có thể có hàng triệu các cái giao dịch về hóa đơn chẳng hạn. Thì mình thấy là đang là hai cái khu vực mà potential nhất. Vâng, vậy thì cái business automation thì mọi người em nghĩ là trong FPT cũng đều nghe đến cái AKBot rồi, nhưng mà cái công nghệ đằng sau AKBot là gì thì em nghĩ là cũng chưa nhiều người thật sự nắm được. Anh có thể nói qua một chút cái công nghệ đằng sau cái sản phẩm AKBot được không anh? Đằng sau gọi là cái core engine của AKBot ấy, nó là một cái workflow engine. Tức là mình có thể dùng cái workflow đấy mình kéo thả, mình dạy cho cái con bot nó biết được rằng là mình phải mở cái trình duyệt lên, mình phải nhập cái URL nào vào, mình sau đó mình đăng nhập ra làm sao, mình click cái button nào, thì chúng ta có thể dạy step by step từng bước một như thế. Và on top của cái engine đấy thì chúng ta bổ sung thêm một loạt các cái công nghệ mà để nó gần gũi hơn với người dùng. Ví dụ như là trước đây chúng ta có thể làm được việc đấy nhưng mà chúng ta phải code và nó mất rất nhiều thời gian và đòi hỏi cái người làm họ phải có một cái kiến thức nhất định về lập trình. Thì ngày nay với AKBot hoặc nôm na là các cái platform về API nói chung ấy, thì chúng ta đắp vào đấy các cái phần nó giúp cho cái việc mà tạo ra con bot một cách nó gần gũi hơn, chỉ cần kéo thả thôi. Mà thuật ngữ ở đây là low code ấy, và nó đang tiến dần đến cái giai đoạn gọi là no code, tức là mình almost là không cần phải code nữa. Okay. All right, Anthony, how did you realize the problems that should be applied with automation in the IT? And when you realize it, so you think what technologies should be used and why do you choose that technology to do this? So, for instance, right, when you look at things that are very, as what we mentioned earlier, very repetitive in nature, right? For instance, you do this thing over and over again. There is really nothing that is deviating from what you are expected to do. Similar things that you're doing on a daily basis, pretty mundane stuff, right? Those are the things that you probably will want to automate. And those things, right, once you start to look at automating it, you are going to gain efficiencies from it, right? We look at, for instance, the things that we may also want to look at from IT perspective could be things like the immutable infrastructure. How can you actually build infrastructure in an immutable fashion? Right? You look at things like using IT automation tools. You did mention earlier what are the tools, right? For instance, people today may be looking at things like Terraform, right? When they start to do provisioning of resources in the public cloud for one. And then things like configuration tools like Ansible can then come in later on to do anything that does this post-provisioning configurations. Different tools can work together. We can use the best-in-class tool to perform the required automation. You don't have to get a human to go and click provision a VM, how many disks, five VMs you have to create. Each of them has 80 gig of hard disk, 4 gig of RAM or whatever, right? So those things can actually be automated. And that you have a service catalog, for instance, that those things will then be able to be generated by any end user in a very efficient fashion.
All right. Yeah. But however, Yeah. however, Ryan just mentioned that it's not always true that we apply automation in repetitive actions, right? We need to balance between the repetitive actions and also the resources we need to provide with the automation, right? For example, in some use cases, if we put a lot of resource into automations, but the result is not really equal to the resource we put into automation, so we need to very careful to apply automation to that. So I would like you to clarify a little bit, like, is it true that any repetitive actions can be replaced by automation in IT? So I mean, I agree about this thing on having to balance the resource. In general, the way that we see it is that the time, right, can probably be better spent somewhere else. So, I mean, as in when I say repetitive, it's basically those things that it's pretty simple. For instance, patching, right? So if I want to patch 1,000 servers, those kind of stuff should be done by automation, right? That's how we see it, because then you can free up the person. He doesn't have to come back in the maintenance windows in the nighttime to do things. He can focus on doing something else, which is actually more innovative, for instance, or that he can think about how I can improve the current process to get more efficiency. So yes, probably not everything fits into this category whereby if it is repetitive, we should definitely automate. But things that we are seeing for the most part in the IT infrastructure layer, a lot of those things are actually pretty much you can automate, because the value that you can get out of it is actually a bit higher. Because I mean, maybe from a Singapore context, right? Because if you think about this, the human labor cost is pretty high. If you get the same guy to do all these things over and over again, rather than using automation, certain things may not get done on time. And you may not be able to do that much compliance checking as well, which is critical for, let's say, banking customers. You need the time to be compressed so that we can get more things patched, more compliance checks all done, checked out without any problem. So it can also differ based on industry. Yeah. I Great. agree with Anthony. Yeah. Cool. Let me Yeah, go ahead. yeah, sorry. Let me show some more my idea. So nowadays we have the COVID pandemic, right? So sometimes we have to put the benefit behind. So we have to keep the business continuity. So even the cost is high, we have to accept. And in the near future, when the technology become better, so I do believe that the price of the technology of the implementation will going down soon. So at that time, the scope of work that we can apply the automation will increase. Yeah, I think so. Yeah. Cool. Yeah, great. Anh Giáp ơi, vậy thì với cái công nghệ automation trong business, cụ thể hơn là trong cái lĩnh vực business thì ta có cái RPA, đúng không? Thì khi mà mình triển khai RPA ấy thì làm sao để chúng ta có thể operate nó và chúng ta maintain nó như nào, và có những cái mối lo ngại, quan tâm gì về security trong business automation không anh? Đầu tiên là về vấn đề triển khai này, vận hành này và một số cái risk, đúng không? Thì về triển khai thì thực sự mà nói là end user khá là quan ngại về cái việc mà đưa API vào. Thì đến thời điểm hiện tại thì có thể là do cái scope mà những cái công việc mà mình đã apply API nó đang khá là limit, tức là so với cái tổng số khối lượng công việc mà một người phải làm nó đang chưa nhiều, cho nên là họ bây giờ họ vẫn đang rất là e ngại, cho nên là cách triển khai thì là mình tìm cách làm sao mà mình đúng với cái concept của RPA, đó là phải nhanh, tức là mình triển khai một con bot thì trong vòng 1 tuần hoặc 2 tuần thôi,
và mình chạy đồng hành cùng với họ. Thì sau đấy khi mà họ cảm nhận được là con bot nó làm việc như nào, nó không gây nguy hại gì cho mình, họ điều chỉnh được cái kỳ vọng của họ cho con bot, thì tự nhiên là sau đấy họ sẽ quay ra, họ buy in vào cái việc triển khai này. Thì đấy là một trong những cái quan trọng nhất để mà mình có thể triển khai được thành công API. Còn về vận hành ấy thì thường thì các ngân hàng họ sẽ phải, hoặc là các khách hàng mà đủ lớn ấy, ở đây chắc là mình sẽ nói ở quy mô khoảng đâu đấy 50 hoặc trên 100 bot, chứ còn quy mô mà vài bot thì nó có thể gọi là đang thử nghiệm là chính. Thì ở cái quy mô mà lớn như thế thường thì họ sẽ phải có một cái phòng họ để vận hành bot. Thì cái phòng này thì có thể có một số bạn IT admin vào, hoặc là một số bạn nghiệp vụ chuyển từ các cái phòng ban nghiệp vụ sang để vận hành bot. Thì vận hành bot thì hầu hết là bot nó sẽ chạy tự động thôi, nhưng mà nó sẽ phát sinh một số vấn đề, ví dụ như là khi mà lỗi xảy ra thì cái phòng vận hành này sẽ xử lý, hay là chuyển cho những cái owner của các nghiệp vụ trước đây mà lúc mà nó chưa được tự động hóa sẽ xử lý. Thì mình sẽ phải define hết toàn bộ cái quy trình đấy cộng với SLA đấy. Thế còn những cái rủi ro thì đúng là sẽ có rủi ro về security. Tuy nhiên là rủi ro về security thì cái rủi ro lớn nhất lại là rủi ro về con người, chứ không hẳn là rủi ro về hệ thống. Thì trước đây nếu mà người làm ấy thì cái ông đấy ông sẽ biết được là ông Tuấn này là vay bao tiền, xong rồi nhà ở đâu, tất cả thông tin ông người ta sẽ biết hết, đúng không? Thì bây giờ nếu mà mình chuyển cái vấn đề đấy, cái quy trình đấy sang tự động, thì một trong những cái rủi ro lớn nhất là dò dỉ thông tin là mình đã giảm được đấy. Nhưng mà đổi lại thì đương nhiên là mình sẽ có một số cái trade off, mình sẽ có một số cái security mới, ví dụ như là con bot thì nó có thể bị tấn công chẳng hạn, nhưng mà thường thì bot bây giờ hầu hết là sẽ chạy internal. Cái thứ hai là cũng có thể dò dỉ về mặt mật khẩu để đăng nhập một số hệ thống, bởi vì mình sẽ phải cung cấp cho bot. Nhưng mà thực ra thì là mình cung cấp cho một người nào đấy một cái bộ username và password, so với việc là mình cung cấp cho cái người vận hành con bot đấy để người đấy cung cấp cho bot chạy, thì nó không có nhiều cái khác biệt ở đây. Vẫn là một cái gán một cái trách nhiệm cho một người nào đấy, nên là về cơ bản thì cái rủi ro đấy nó không lớn đấy. Nhưng mà cái lợi ích mà mình mang lại thì sẽ lớn hơn nhiều. Vậy thì theo em hiểu là cái việc khi ta vận hành hoặc là ta maintain cái RPA này thì nó không chỉ đơn thuần là về mặt công nghệ, mà nó gần như là thay đổi toàn bộ cấu trúc của cái đơn vị đấy, đúng không anh? Như anh trao đổi là phải có một cái phòng ban, là phải hiểu về RPA như thế nào đó, các kỹ sư mới phải biết cách viết con bot như nào, rồi phải biết giải quyết những vấn đề khi lỗi xảy ra như nào, đúng không anh? Thì nó không chỉ đơn thuần là mặt công nghệ, mà nó là cả cơ cấu tổ chức công ty, cả văn hóa, tất cả mọi thứ, đúng không anh? Đúng rồi, tức là nó giống như kiểu là mình làm design, tức là cái phòng đấy ấy, nó không nhất thiết là mỗi người nó phải biết được một việc, mà tổng hợp tất cả những con người ở trong đấy lại, nó phải bao phủ được hết toàn bộ những cái role mà một cái phòng đấy đòi hỏi. Ví dụ như là vận hành này, bảo trì này, rồi BA phân tích nghiệp vụ dev, và đương nhiên là FPT software nhà mình thì sẽ là người mà có thể cung cấp cho khách hàng những cái con người mà để có thể làm được những việc đấy, chứ không nhất thiết là khách hàng họ phải bỏ vào. Đương nhiên là cái phòng ban đấy thì vẫn là thuộc khách hàng. Em hiểu. Okay, cảm ơn Giáp. Hey Anthony, for the IT automation, so when you apply automation inside the IT, so how can we operate it? How can we maintain it? Then what will be the concerns of security in automation in IT? Right. So I mean, back to what we mentioned earlier with the infra as code. Right? So then definitely you will have things relating to Git source control, right? So that all the automation scripts, in our case playbooks for Ansible, will be kept in source code management. So you will have your own development team or the respective stakeholders taking care of all this creation of all this content and making sure that everything is working as per normal. Right? So that could be one way. Right, then obviously things we talk a lot about how we can secure all these things. Role-based control could be one, right? And for instance, like systems,
you want to make use of things like CyberArk, for instance, or privilege access management. So you may want to make sure that all the credentials and keys and whatnot are actually kept in a safe vault, so that only authorized personnel are able to retrieve all those information and access the target system. In fact, from how we see it, how we tell customers, sometimes we are just making sure that we are using things like service account, right? So it will be purely machine-to-machine communications without any humans in the loop. So in this way, it's actually the safest, because you control the whole communication part itself. And obviously, the code itself, you want to make sure that things are done in a proper fashion. We have a way to do CI/CD around even the code that you use to run the automation itself, right? So just to make sure that the lifecycle management of the code is also important, right? Because that is really where everything comes from. If this works today without any vulnerabilities, let's say writing this piece of code, it doesn't mean that, let's say 3 or 5 months or 6 months down the road or 1 year down the road, everything is still going to be safe and without any issues. So making sure that the supply chain itself is secure is important. So we want to make sure that we also do this lifecycle management of the automation scripts that we have been using, on a day-to-day basis. So all those things, to me, I think is a way to make sure that things are working properly, proper CI/CD, DevOps, good practices, role-based control, privilege access management systems, even SIEMs, right? You talk about using Splunk, using IBM Curator, right? All those things to manage parameters and check for any suspicious activities. All right. So the security here is not only the tool itself, it's not about software itself. Of course, we need to apply the security inside the software, right? But besides that, Correct. we need to apply the security for the life cycle management of scripts Correct. that should be attached into the tool, right? Correct. Yeah, So everything great, should be in cool. totality. Vậy anh Giáp ơi, vậy thì cái công nghệ RPA này thì nó có phải là standalone không, tức là nó chạy độc lập nó không, hay là làm sao để mình có thể tích hợp những cái platform khác vào cái công nghệ RPA này? Về cơ bản mà nói thì RPA, công nghệ RPA thì nó có thể chạy độc lập được. Nhưng mà nôm na thì nó hơi ngu tí. Tức là mình dạy cho nó làm gì thì nó chỉ biết làm đấy thôi, bảo nó click vào cái button đấy thì nó chỉ biết click vào đấy thôi. Nếu mà cái button đấy nó thay đổi hoặc là nó biến mất gì đấy thì bot nó sẽ dừng lại, có lỗi luôn. Thì để mà, hoặc là khi mà input data của mình mà nó trở nên unstructured hoặc là semi structured ấy, ví dụ như là ảnh hoặc là text void thì bot nó sẽ không thể nào mà xử lý được. Thì ở tất cả những cái tình huống đấy chúng ta đều cần phải RPA cần phải kết hợp với cả một bên thứ ba. Ví dụ như là Akabot bây giờ thì đang phải tích hợp với cả FPT AI chẳng hạn, hoặc là Google AI hoặc Amazon, tức là rất là open trong cái việc tích hợp đấy, và cái việc tích hợp đối với RPA thì rất là thuận lợi, hầu như là không có khó khăn gì cả. Hoặc là một trong những cái khu vực mà gọi là area mà có thể tích hợp được rất là tốt với RPA, đó là với BPM, Business Process Management, tức là maybe là RPA nó chỉ làm được một cái đoạn rất là nhỏ trong cả một cái quy trình nghiệp vụ rất lớn của khách hàng thôi. Ví dụ như là đầu tiên là ông phải làm gì đấy, xong đến cái đoạn này ông bot làm, xong đến đoạn này là phải gọi sang API của một ngân hàng khác hoặc là một partner thứ ba chẳng hạn, sau đó lại quay về con bot làm cho mọi người. Thì cả một cái đấy thì cần một ông kiểu như là nhạc trưởng đấy, ông ấy đứng giữa, ông kết nối tốt một cái đấy lại, thì đấy cũng sẽ là một cái nơi mà có thể tích hợp được. Một cái thứ ba nữa là ví dụ như cái phần business gọi là process mining, tức là hiện tại thì là bây giờ mình đang gọi là đi tìm các cái quy trình nào mà có thể triển khai được RPA một cách nó rất là nôm na là rất là chủ động, mình phải đi hỏi, mình phải đi tìm, đúng không? Hỏi end user các thứ. Nhưng mà một cái cách khác nữa là đó là mình dùng các cái process mining, nó đọc vào log của hệ thống và nó phân tích được là
hàng ngày thì có những cái quy trình nào mà nó đang có tần suất thực hiện lớn nhất, chiếm tần suất lớn nhất trong cái đơn vị này. Rồi trong cái quy trình đấy thì tức là một quy trình thì cái workflow của nó có thể rất phức tạp, thì các cái công cụ process mining nó có thể phân tích cho mình là đối với quy trình này, nếu mà ông đi theo cái đường này cộng thêm đường này chẳng hạn, thì nó có thể chiếm đến khoảng 90% cái số lượng transaction của cái quy trình đó, thì các cái nhánh nhỏ nhỏ còn lại thì mình có thể bỏ đi chẳng hạn. Đấy thì có thể kết hợp với process mining để mà một trong những công cụ mà có thể gọi là để làm assessment, đưa ra các cái quy trình gọi là capability, những quy trình mà có thể apply được tự động hóa. Thì các cái bên như ở Big Four thì họ đang rất là hay dùng những cái công cụ như này. Vậy thì dạ vâng, vậy thế với cái RPA này thì tất cả sự tích hợp nó sẽ thông qua API đúng không anh? Đúng rồi, thông qua API. Còn Okay. nếu mà trong trường hợp tức là tích hợp với partner ấy, thì là nó sẽ dùng API. Thế còn nếu mà nó để tương tác với các cái hệ thống mà nó cần phải tự động hóa thì thường là nó sẽ làm trên tầng giao diện của ứng dụng đấy. Đương nhiên là nó cũng có thể tức call là API, có thể chọc vào database, whatever. Tức là ví dụ như kiểu có một con bot nó sẽ mở cái Google Chrome chẳng hạn và nó làm một số tác vụ trên đấy, thì tức là nó sẽ làm việc với cái giao diện Chrome đấy đúng không anh? Ví dụ nó bật Chrome thì nó ghi cái chữ gì trên Chrome là nó sẽ ghi thẳng cái đấy luôn đúng không anh? Đúng rồi. Tức là nếu mà mình bật cái màn hình ấy mà có con bot nó đang chạy lên ấy, thì nếu mình nhìn vào đấy thì nó giống như là một người đang vận hành cái máy tính đấy chứ không phải là một con bot. Và nếu mà từ một người quản trị hệ thống ấy thì họ sẽ không nhận biết được là bot hay là người. Đấy. Thì với cái đặc tính mà có thể tương tác được với tầng giao diện như thế, cho nên là thường thì cái việc triển khai API nó rất là nhanh, nó không thay đổi gì hệ thống IT, nó không phải tác động, không phải kết nối API gì với hệ thống hiện tại cả. Nên là đấy là lý do vì sao mà nó triển khai rất là nhanh. Em hiểu, cảm ơn anh. Hey, Anthony, so in IT automations, how can you integrate with other platforms? Right. So in this time and age, right, usually we make use of REST API to talk to different systems, because that is actually a very easy way to hook up to all these different target systems. Of course, you can also use things like OpenSSH. For things like Juniper routers equipment, probably you can do things like netconf. Right, so those are the different protocols. Windows, you can have WinRM, which is the Windows Remote Management Protocol. Obviously, if you are using agent-based solution, like Puppet Chef, right, then you'll be using things like agents to go and talk to the target. In this way, you'll be able to get all the systems hooked up to each other. But personally, I feel that REST API is actually the most efficient way of having all the different systems to talk to each other, because everyone speaks in the same way, right? You just have JSON objects that is being exchanged between different systems. We will be able to see the results that's coming back and decide what we want to do next based on that. So that's kind of how you can integrate the systems today. The older ones maybe is using SOAP, using XML. Those things we can also do it that way. Doesn't really matter, right? So really depends, but mostly REST API. Or even database, right? Yes, even database you can as well. Yeah. There are ways of. Usually you'll be using things like maybe the SQL command, right, just to be able to handle all those databases. Yep. Vậy thì anh Giáp có một cái câu hỏi của bạn khán giả, em nghĩ là nó rất là hay và em nghĩ là sẽ thích hợp ngay tại thời điểm này luôn đấy, tức là khi mà mình xây dựng một cái kịch bản automation đấy, thì mình xây dựng ngay tại thời điểm nào? Thời điểm là nó đã, giả sử bây giờ cả một cái hệ thống đã có sẵn thì bây giờ là mình ứng dụng automation, hay là mình sẽ ứng dụng automation ngay tại thời điểm đầu tiên? Cái này thì nó sẽ phụ thuộc rất lớn vào cái chiến lược của doanh nghiệp. Thì thường mình giả định rằng là hầu hết ngày nay thì các doanh nghiệp lớn thì họ sẽ có một cái kế hoạch về chuyển đổi số rất lớn, đúng không? Giả định như là ban chuyển đổi số, như mình sẽ tư vấn cho khách hàng một cái dự án rất là lớn này. Thì thường thì để mà
để mà cái dự án đấy nó đi vào hoạt động được ấy thì nó sẽ đòi hỏi một cái quãng thời gian tương đối dài, nó có thể là 6 tháng, 1 năm, mà có thể là 2 năm. Thì trong cái quãng thời gian chờ đợi đấy thì chúng ta có thể đưa APA vào làm ngay được, có thể làm ngay được, giải quyết ngay được một số cái công việc mà như mình nói lúc nãy, là có những cái việc mà nếu mà bot nó chạy khoảng 6 tháng thôi là doanh nghiệp nó đã có benefit rồi, có lãi rồi. Hoặc thậm chí là trong cái giai đoạn mà Covid như hiện tại thì có thể là cái cost chúng ta phải đặt sang một bên, chúng ta cần phải chấp nhận để mà đảm bảo cái tính liên tục trong vận hành. Còn trường hợp thứ hai là tức là tiếp đấy nhá, tiếp đấy khi mà chúng ta đưa cái hệ thống một cách nó gọi là toàn diện vào để vận hành, chúng ta thay đổi hoàn toàn hệ thống công nghệ thông tin của chúng ta, thì tại thời điểm đấy chúng ta vẫn có những cái room để apply APA, bởi vì hệ thống dù có hiện đại đến như thế nào thì chúng ta vẫn còn người để mà vận hành, để mà thao tác nó, thì vẫn cần APA. Tuy nhiên đấy là cái cách mà gọi là chúng ta lý tưởng hóa lên, chúng ta tuyệt đối hóa lên, là chúng ta hãy thay đổi hết mọi thứ đi rồi xong chúng ta mới triển khai APA. Giống kiểu hôm trước họp với một khách hàng thì họ cũng lo ngại là bây giờ mà mình cứ đưa APA vào như này xong rồi mọi người thấy nó tự động hết rồi, nên là tự nhiên là chủ quan mà không rất là trong cái việc mà apply những cái khác, thì nó giống như kiểu là một hệ thống mà nó chưa được chuẩn hóa mà lại tự động hóa, thì nó như một đống rác này, mình cứ lấy cái gì đấy mình che lại, thay vì mà dọn nó một cách triệt để. thì đúng là, tức là cái suy nghĩ đấy rất là đúng, tuy nhiên là mình đặt trong hoàn cảnh là mình không thể dọn đống rác đấy ngay được, đúng không? Em hiểu. Ví dụ như 1 năm sau mình mới dọn được chẳng hạn, thì mình cũng phải chấp nhận. Em hiểu. Có ban tổ chức xin thông báo một chút là game sẽ bắt đầu chạy nhá. Em xin ngắt lời mọi người một chút, cái này nó hơi lạc với cái chủ đề. Anthony, we have very let's say I can say like very interesting question from the audience. How do we apply the automation in IT? So from very beginning we design the system, or when we have an existing running system, we apply the automation. So which use case we should apply the automation? Right. So a lot of times we do not have the luxury of a greenfield whereby there is nothing, right? So it can happen, right, for some of the telcos whereby they are trying to become, cloud service provider internally. So those kind of situations, we want to advocate things like infrastructure as code, making sure that everything is being done nicely from scratch, right? So perhaps you can design and describe the entire data center using YAML files, right? So that you reach the desired state that you want, and that everyone follows that nice agile Scrum methodology process using the best possible way that you can do things. You have your Scrum teams, you have user stories, and that you do things in a very nice fashion. The other way, right, which is more common, is actually with people who already have existing operations running. So what it means then is that they need to make some changes, right, to the way that they currently do things. You need to kind of change the mindset a bit to kind of agree that, for instance, that okay, doing this thing in an automated fashion is actually good for the team, and how we can break down that silos across different people and teams to get everyone to come together. That usually is more challenging. But as to whether automation is just for greenfield or that is for someone who has already been doing things for a while, I think it applies for both. And in fact, we have a lot of customers in different stages, and that we are just helping different teams achieve the end objective. Mình xin được tóm tắt nhanh qua cái lời Anthony nói, vì có một bạn comment là yêu cầu là mọi người có thể tóm tắt nhanh. Anthony nói bằng tiếng Việt thì Anthony nói là cái việc này sẽ có thể hoàn toàn áp dụng được trong cả hai trường hợp, nhưng mà trong cái trường hợp nếu như mà mình design một cái system ngay từ thời điểm ban đầu ấy, thì hầu hết là bây giờ mọi người áp dụng cái ý niệm đó chính là infrastructure as code, tức là mình sẽ define, tức là mình sẽ định nghĩa cả một cái hệ thống ra một cái YAML file hay thế, và sau đó mình sẽ ứng dụng các tool về automation để mình triển khai nó luôn ngay tại thời điểm ban đầu. Nhưng mà mình phải đi theo một cái ý niệm giống như kiểu infrastructure as code ngay thời điểm ban đầu. Nhưng mà cái case mà nó common, tức là nó phổ biến hiện tại hơn đấy, và nó ứng dụng automation nhiều hơn tại thời điểm hiện tại, đó chính là khi ta đã có hệ thống sẵn rồi và nó có rất nhiều những cái silos, tức là nó có những cái mà nó chênh lệch giữa người, giữa các team với nhau ấy, các team nó làm việc nó không
không không không không ok với nhau đấy. Thì chính vì thế là người ta ứng dụng automation vào để người ta tránh tất cả những cái rủi ro, những cái lỗi như thế. Thì đấy là cái mà cái case mà hiện tại automation để áp dụng nhiều hơn. Đấy. Ok, em nghĩ là mình nói qua một chút về cái mà sẽ rất khó gặp trên internet đi, những cái pain point trong automation. Những cái pain point em nghĩ là phần này rất là hay, là tất cả những cái pain point khi anh Giáp ứng dụng cái business automation, cụ thể là RPA đi cho khách hàng, thì cái pain point nó là gì? Pain point thì nhiều, nhưng mà chắc là mình chia sẻ một số cái pain point mà mình cho là nó ảnh hưởng lớn nhất đến việc triển khai thành công được một dự án RPA, dự án automation nói chung đi, mình đang hơi zoom in vào RPA quá. Thì đầu tiên là cái đối tượng, tức là cái bạn person in charge ở phía khách hàng là ai. Tức là nếu như là một IT hay là một business end user chẳng hạn, thì có một cái khó khăn là IT thì thường rất là coi nhẹ bot, bảo là ôi cái này cần gì có thể code nhanh được, có thể làm một cái tool rất là nhanh, đúng không, có rất nhiều việc có thể làm tool được, ví dụ app shop chẳng hạn có rất nhiều tool. Còn business user thì lại có một cái kỳ vọng là sao nhỉ, tức là bot rất là thần thánh, cái gì cũng làm được, cái gì cũng bắt chước được người đấy. Thì khi mà đội đi triển khai thường là chúng ta phải ở giữa hai cái làn đạn đấy, thì ông IT nếu mà làm quá nhiều tool nên đến một ngày mà cái việc mà manage, quản trị cái đống tool đấy rất là painful. Họ có thể hàng trăm hoặc vài trăm tool rồi ai maintain code cùng các thứ rất là mệt mỏi. Còn business user thế họ sẽ đưa cho mình những cái yêu cầu nó vô cùng khó mà return lại không thấy đâu cả. Nên là trong trường hợp đấy thì thường là bọn anh sẽ cố gắng làm sao mà khai thác được end user và pick up ra một hoặc hai hoặc thậm chí một process rồi có thể làm rất nhanh. Sau khi mà ok rồi mình lại quay lại mình đi thêm một vòng nữa, thêm 3-4 cái nữa, xong rồi ok ngon rồi mình lại quay tiếp một vòng nữa, thì là mình cứ lặp đi lặp lại như thế, thì dần dần mình sẽ khai thác hết được những cái việc gì mà mình có thể triển khai được. Cái khó khăn thứ hai mà một trong những cái khó khăn lớn đó là cái vấn đề mà cung cấp hệ thống, gọi là môi trường phát triển đấy, development environment. Thì trong bank chẳng hạn hoặc là một số doanh nghiệp thì họ không có hệ thống test, không có hệ thống develop cho các cái hệ thống họ hiện tại họ đang chạy. Thì khi mà triển khai thì vô cùng khó khăn là giờ làm nào phải cấp cho nó một cái user riêng, hay là phải test như nào để nó không ảnh hưởng đến hệ thống thật của khách hàng đấy. Và cái khó khăn thứ ba đó là cái việc mà xin cấp quyền để truy cập vào các hệ thống, ví dụ như ở bank hoặc là các cái quy trình mà liên quan đến financial, ngay cả bản thân ở FPT nhà mình, các quy trình mà liên quan đến tài chính hoặc là sự, thì cái việc mà xin cấp quyền nó rất là khó khăn. Thì về cơ bản thì mình thấy là ba cái khó khăn đấy là ba cái khó khăn lớn nhất trong cái việc mà triển khai RPA, triển khai tự động hóa. Cool. Hey, Anthony, what is, based on your experience, what will be the pain points of applying, automation in IT? Right. From my perspective, most of the time it is not so much about the technology, but it is more of how we can get this mindset change and get people from different departments to actually work together. Because if you look at it, right, so let's say if I want to roll out a application server to production, I need to go through multiple teams. For instance, I need a server provisioning team. I need an application team to install the application. I need a security team to make sure that the thing cleared all the security checks. And if you want to do, for instance, a single workflow that can combine everything together, technically speaking, right, that is doable. But a lot of times it's more of how we can get everyone to agree on from different departments. Right? Is this the best way that we can do it? Are we sure that we want to do it this way? And that are there other things that we need to consider from more of a process approach to optimize the whole thing, right? So that could be one, right? So mostly it's around the humans, and of course other things that can happen, especially with large telcos, for instance.
could be things around the fact that if you want to roll out something to production, but you not necessarily have the relevant or the same kind of replicated equipment in your UAT and SIT test environment. And how do you make sure that the things that you're rolling out is actually working properly and that you can roll it out without any issues? So those are some of those things that we tend to see a lot. It's less about technology, but sometimes more about the constraint of resources, as well as how we can get different teams to work together and break down the silo mentality. Anthony có nói như này là nói chung thì cái việc mà ứng dụng automation, những cái pain point của nó thì cái pain point lớn nhất nó không phải là mặt công nghệ, mà nó là làm sao để mọi người, các team khác nhau để làm cùng nhau, tương tác với nhau, làm cùng nhau để hoàn thành một cái flow trong automation. Đấy là cái vô cùng khó. Đấy, thì một cái ví dụ mà Anthony nói là đó là khi mà triển khai một cái application server đấy, thì bây giờ phải đến đội app, rồi đội deploy, rồi đến đội security, làm sao để hợp, gọi như là nhóm đội đấy, tất cả mọi người team khác nhau vào để tạo ra một cái flow. Đấy nó mới là cái là khó. Và một cái khó nữa tức là giống như anh Giáp cũng nói trước, tức là trong một số những case rất là lớn và đặc biệt trong telco chẳng hạn, thì những cái thiết bị không phải lúc nào nó sẵn sàng. Thì bây giờ nếu như mà mình muốn ứng dụng automation đấy và muốn ứng dụng trong, có thể ta sẽ có những cái test environment này, nhưng mà làm sao mình dám chắc được cái test environment này sẽ là khi mình thử trên cái test environment nó sẽ ok trong cái production environment đó. Thì những equipment trong những cái use case lớn như thế thì rất là khó để ta có một cái môi trường giả lập giống y hệt cái môi trường của production. Thì đấy là cái pain point mà lớn nhất mà Anthony có chia sẻ. Vậy thì nói chung là ta sẽ hướng tới cái sự thông minh trong cái automation trong tương lai. Thì anh ra với cái việc ứng dụng AI trong automation, trong RPA hiện tại nó đang ở đâu, và mình có thể đi sâu một chút trong Acabot được không anh? Tức là cái roadmap để đưa AI vào trong Acabot như thế nào? Như cái giai đoạn đầu của cái buổi hôm nay anh có chia sẻ là bot hiện tại về cơ bản thì hơi stupid một chút. Thì nó đang tiến hóa, thì ngày nay chúng ta gọi nó là Gartner gọi là hyper automation, nhưng mà một số vendor khác thì có gọi là intelligent automation. Thì cơ bản là nó sẽ đưa AI vào. Thì cái mức độ phát triển thì anh nghĩ là nó đang mới ở những giai đoạn rất là basic rồi. Thì tại vì sao lại như thế? Tại vì là đưa AI vào thì anh nghĩ là sẽ có 3 cái area. Thứ nhất là cái phần mà process mining như anh nói ban đầu ấy, cái phần phân tích này, phần gọi là analytics. Phần thứ hai là cái phần mà bây giờ đang mạnh nhất ấy, là cái phần mà xử lý dữ liệu gọi là unstructured data hoặc là semi structured data. Nhưng mà cái phần này thì gọi là đang hot nhất, nhưng mà nó lại vì dữ liệu ở trong kinh doanh nó rất là phức tạp. Ví dụ như là ở Việt Nam mình một cái bộ hồ sơ vay chẳng hạn thì nó vô cùng là phức tạp và nó khó, khác nhau giữa các người vay khác nhau. Chứng minh thư có thể có nhiều loại, sổ hộ khẩu có nhiều loại. Rồi ví dụ như là CV chẳng hạn, mỗi CV viết một kiểu. Thì cái phần mà đưa AI vào để xử lý dữ liệu phi cấu trúc và có gọi là bán cấu trúc này thì anh nghĩ là sắp tới nó sẽ phát triển rất là mạnh. Một cái phần nữa là mình đang có một cái phần gọi là sau khi mà bot nó chạy rồi thì chúng ta có một cái lượng data rất là lớn. Thì cái việc mà optimize nó sẽ là một cái nhu cầu rất là lớn trong cái thời gian sắp tới. Ví dụ khi mà doanh nghiệp họ có khoảng vài trăm con bot, tương đương với khoảng vài trăm người làm việc, thì cái nhu cầu mà optimize nó, Google phân tích của nó thì sẽ rất là lớn. Thì đấy cũng sẽ là một cái mà trong tương lai. Và cái cuối cùng là cái khó nhất mà Acabot cũng đang dự kiến là sẽ đầu tư vào để mà step up lên một cái gọi là leader trong cái mảng technology này. Đó là chúng ta có một cái smart workflow engine, tức là một cái workflow đủ thông minh để nó có thể adapt được với những cái thay đổi của môi trường. Ví dụ như là một cái text box nó thay đổi, hoặc là một cái button nó thay đổi chẳng hạn, thì con bot nó có thể
nó có thể tự động nó thích nghi và nó xác định được là nó có nên làm hay không nên làm, hoặc là nó có thể make decision được trong quá trình nó xử lý một cái business process. Ví dụ như là nếu mà tiền như này nó nghĩ rằng là cái phần tiền này là có thể là không chính xác, hoặc là tiền bẩn chẳng hạn như nào đấy, thì nó có thể raise các cái warning lên. Thì cái smart workflow engine này sẽ là một cái mà hướng trọng tâm rất lớn cho các cái nền tảng về API trong cái thời gian sắp tới. Đấy, tự chung lại thì nó sẽ có ba cái, một cái là xử lý dữ liệu đầu vào, một cái là workflow engine trong quá trình chạy, và một cái cuối cùng là cái optimize. Cảm ơn anh. Actually, how do we apply the artificial intelligence in automations? What will be the future of this trending? Right. So I guess I heard hyper automation, right? So basically, if you were to look at what Gartner is predicting, hyper automation is going to be a $600 billion market by 2022. Right? So there's a lot of opportunities in that area, and definitely AI ops and all those will be part of the whole story. So, for instance, right, I can tell you what some of those customers are thinking today. Right, one of the customers that we have from the telco space basically are looking at using AI to predict the bandwidth utilization. Right, so let's say if you have a major event that is ongoing, how do you decide whether you want to do auto scaling? Right, how do you provision more VMs even before the bandwidth hit the higher upper limit? Right, so AI can help in those areas with machine learning altogether. Right, so perhaps you can create a model by the data scientist. Right, you basically have ML ops, right, to feed the data continuously back. You can then expand it. For instance, if you know that in the next 10 seconds you are going to hit your threshold of 80%, and you need be it containers or be it a virtual machine, right? Automation will be able to help you in that space, and then you'll be able to not suffer a degradation in terms of the performance when you can predict beforehand. So that could be one thing that can happen. Other areas that we look at will be things around how we can reduce the time taken to handle incidents from a security perspective. Right, we had this discussions with Palo Alto in the past. Right, how we can make use of the next generation firewall and can actually kind of look at it. Okay, we have a DDoS attack coming in. Hook up everything with the NOC, which is the network operating center. They can trigger off the automation directly, just zeroing all the traffic, right? So some form of machine learning or AI might also be built along the area. Maybe things will get picked up even beforehand. Maybe you can have a certain probability model that will say that, okay, for this kind of a threat or alerts, it is most probably 80% accurate to say that something is going on fishy, right? Do something about it. And then all these things can then be done with automation. So this kind of event-based closed-loop automation, I think, is going to be the future trend. AI ops, ML ops, all those things are going to be something that will definitely, be part of the whole thing. And obviously, we have to start somewhere, right? Today, we can start with something simple. For instance, building a standard operating environment and then building all the automation on top of that. But definitely in the future, it's going to be things around AI, around ML, around closed-loop automation, event-based automation. Great. Anthony có nói là Anthony có nói là cái thị trường cho hyper automation trong 2022 thì nó sẽ là khoảng 600 tỷ, 600 tỷ đô đó, thì nó rất là lớn, cái thị trường này rất là lớn. Và cái việc ứng dụng AI trong automation ở đây mình có nói là IT đi, thì nó là điều hiển nhiên trong tương lai đó. Thì có một số những cái term, những khái niệm mà Anthony có nhắc đến, đó chính là AI Ops và ML Ops. Thì AI Ops chính là AI cộng với cả Operation, nó giống kiểu DevOps đó. Và ML Ops nghĩa là Machine Learning cộng với cả Operation. Thì một trong cái ví dụ trong telco Anthony có nhắc đến, đó là chính là cái việc giờ sẽ sử dụng AI để đoán được cái việc là khi nào traffic nó lên đạt đỉnh. Thì khi traffic lên đạt đỉnh ấy, thì nó sẽ gọi như là tự động gọi đến cái công cụ automation để tự động coi như là boot những con máy ảo mới để làm sao là có thể giải quyết cái traffic đấy tại thời điểm traffic đấy rất là cao. Hoặc là một cái case vừa làm với Palo Alto trong các thiết bị về network chính là làm sao để phát hiện được cái incidents, những cái vấn đề có thể xảy ra tại một thời gian ngắn nhất
Đó, thế là sử dụng AI để ta giải quyết vấn đề đấy. Và khi AI làm xong, tức là đoán được, mình gọi đấy đoán được những cái incident có thể xảy ra, thì sẽ gọi đến cái automation tool để đưa ra những cái biện pháp. Ok, vậy thì ta sẽ đến cái QA. Ta sẽ có khoảng 10-15 phút về QA. Thì em cũng đã nhận được rất nhiều câu hỏi liên quan đến QA cho anh Giáp và cả Anthony. Thì cái câu hỏi đầu tiên có một bạn là bạn Nguyễn Việt Giang, GAM COE. Thì bạn Giang có hỏi là cái việc scale của AKBot hay là RPA nói chung thì nó có dễ dàng không anh? Và bạn có nói là theo bạn biết thì cái low code nó không dễ dàng scale lắm. Ờ, có hai cái perspective về về scale nhé. Cái thứ nhất là về việc triển khai, tức là mình tăng các cái số lượng việc mà có thể gọi là đưa lên automation được. Thì cái đấy thì như lúc nãy mình có nói rồi, đây là mà Anthony có nói là phụ thuộc cái cách mình triển khai thôi. Cái cách mình làm sao mình phối hợp các bộ phận, cách nào là mình work với end user, nó không phụ thuộc vào công nghệ. Đấy, thế còn một cái perspective thứ hai là scale về mặt technology, tức là ví dụ bây giờ tôi có cái việc này hiện tại đang giao cho một con bot làm, và bây giờ tôi trong giờ cao điểm tôi muốn nhân lên khoảng 100 con bot chẳng hạn. Thì cái việc đấy đối với RPA là một việc vô cùng dễ dàng. Nó giống như kiểu là chúng ta tạo ra một con physical robot thôi, sau đấy mình load cái phần trình điều khiển vào, thế là xong, là con bot nó chạy đúng như những gì mình lập trình. Thì cái việc scale đấy thì nhìn chung đối với RPA không có giới hạn, không có limit gì cả. Còn cái khó, cái scale là cái đoạn đầu tiên. Thì câu trả lời của mình là cho từng perspective là như thế. Ok anh. Một câu hỏi nữa liên quan đến RPA đi, vì các bạn hỏi RPA rất nhiều. Em nghĩ câu hỏi này có thể hỏi RPA và hỏi Anthony được. Cái việc đào tạo nhân sự cho cái automation này như nào anh? Em nghĩ câu hỏi nó đánh trúng một trong những pain point luôn, đúng không anh? Ờ, Đào tạo nhân sự thì như lúc nãy anh có nói là Akabot nói chung và nhìn chung là các cái sản phẩm APA khác ấy, thì hiện tại là họ đang càng ngày càng tìm cách họ thu hẹp cái gap giữa việc mà làm thế nào để tạo ra một con bot và với một cái bạn nhân viên bình thường. Tức là cái việc mà training, việc đào tạo nó càng ngày càng trở nên dễ dàng. Và thường thì theo kinh nghiệm của mình ấy, cả đối với app shop nhá, đối với cả một số khách hàng mà họ họ mua sản phẩm về xong họ tự thuê nhân viên nghiệp vụ hẳn hoi nhá, không phải nhân viên IT đâu, thì thường là không quá một tháng, giao rồi trong khoảng 2 đến 4 tuần là các bạn có thể tạo bot một cách rất là nhanh chóng rồi. Và hiện tại Ok thì anh. các sản phẩm đều có các cái academy để mình học online ấy, nó rất là thuận lợi. Okay. Hey Anthony, how do we train the new teams to apply the tools, for automation in IT? Well, if you were to look at how Red Hat does it, right? So we have what we call as design workshop, right? So usually it's done using consulting services who will work with the customers to figure out what are the flow that we should be using during the implementation, right? So and obviously you can learn along the way and do it in future on your own. But of course, other things that can happen, could be that we try and look at some of those best practices out there. For instance, in the case of Ansible, we have no lack of materials online because it's fully open source. That could be one way to look at how people are learning and doing things on their own. So that is one other way. And obviously, there are other things which Red Hat has, which is around the Open Innovation Lab, right? So that's more on the ways to teach you how to do DevOps and how you can actually do things in a more efficient fashion. But ultimately, there are different things that can be done.
I do feel that the best way is to try to work on it yourself, get some hands-on experience. Maybe you can try it in let's say your own private environment, your small lab, right? And then just have a view of how it looks like, and try to look at blogs on how people are doing things and what are the challenges that people are facing. That will actually help you to learn and do things faster and better. Anthony có nói là cái việc này thì cũng như anh Giáp có trao đổi, tức là có rất nhiều cái khóa học về automation, và thực ra những cái công cụ về automation hiện tại giờ nó đều là mã nguồn mở, thì chúng ta rất có thể sử dụng mã nguồn mở rất là đơn giản, và đấy cũng là một cái chiến lược của FPT, của tập đoàn FPT, tức là chúng ta khuyến khích sử dụng mã nguồn mở cho thậm chí cho tất cả những sản phẩm để FPT phát triển để đi làm việc với các khách hàng. Thì ngoài ra cũng có những cái hãng cung cấp những cái khóa học về automation, họ có thể cung cấp những cái đội gọi là consultant, họ sẽ đến họ giảng dạy về automation, nhưng thực ra cái đấy là công nghệ nào nó cũng sẽ có thôi đó. Em nghĩ là chúng ta sẽ đến một câu hỏi cuối cùng đi về automation. Anh Giáp, anh nhận thấy cái gap ấy giữa thị trường Việt Nam với thị trường thế giới trong cái lĩnh vực RPA nó như thế nào, và anh có nhận xét gì là Việt Nam nói riêng đi và Đông Nam Á nói chung đi, thì trong những năm tới thì cái thị trường nó sẽ như nào anh? Mình cho là cái gap đầu tiên đó là lớn nhất, đó là vấn đề cost. Như bạn Anthony bạn nói là ví dụ ở châu Âu chẳng hạn, mình hoặc là Mỹ hoặc là even là Singapore, thì nếu mà mình thuê một bạn nhân viên ấy, đâu đấy nó cũng phải vài chục ngàn đô một năm, đúng không? Thì nếu mà mình mua một con bot đâu đấy khoảng 5-10 ngàn đô nó không phải là vấn đề. Tuy nhiên là nếu mà back từ về Việt Nam mình ấy, nếu mà mình thuê một bạn nhân viên làm cái công việc lặp đi lặp lại hàng ngày ở trong bank hoặc đâu đấy, thì chi phí một năm chắc quanh khoảng 10.000, đúng không? Hoặc là hơn tí. Thì khi đấy cái việc apply RPA làm sao để cho nó có return là một việc vô cùng khó khăn. Đấy, thì mình cho rằng là đấy là một trong những cái gap lớn nhất về market, là nó hai cái demand nó rất là khác nhau. Thì based trên cái đó thì thường thì ở Việt Nam hiện tại thì đội triển khai nhà FPT nhà mình thì thường là phải làm sao mà đồng hành cùng với khách hàng, mà cho họ thấy là cái việc mà lựa chọn được các cái quy trình này, cách thức triển khai này làm sao này, và mình đưa ra được một cái mô hình giá nó hợp lý là có thể thuyết phục được khách hàng. Cách thứ hai thì mình cho là một cái xu thế rất lớn hiện nay, đó là cái việc mà, tức là nó giống như tất cả ngành công nghiệp khác thôi, khi mà nó phát triển đến một mức độ nào đấy rồi, khi mà quy mô nó đủ lớn đến mức độ đấy rồi thì giá nó sẽ giảm. Thì cái mảng automation này mình nghĩ cũng thế, tức là càng ngày nó sẽ càng hướng đến việc scale bằng việc là đưa lên SaaS, bằng việc là sẽ có rất nhiều quy trình nó sẽ được chuẩn hóa, dẫn đến là cái chi phí onboarding, thời gian onboarding, everything nó giảm đi rất là nhiều, nó giảm, thậm chí nó giảm theo cấp số nhân. Thì cái tập khách hàng trước đây là enterprise, tức là phải cái giao dịch đấy, giao dịch khoảng trăm hàng nghìn giao dịch một ngày mới apply được, thì bây giờ SME họ cũng có thể dùng được. Ví dụ như là tiền trả cho bot có thể bằng cốc trà đá một ngày thôi chẳng hạn, thì không có lý gì là SME không làm được. Đấy thì mình cho rằng là cái xu thế hướng sắp tới thì nó sẽ về mặt market thì nó sẽ như thế, tức là nó sẽ tìm cách nó giảm giá thành để nó mở rộng cái tập khách hàng ra, đặc biệt là xuống cái khu vực SME. Cảm ơn Giáp. Hey Anthony, how do you see the market of applying automation in IT? You know, I don't know. Have you done any projects in Vietnam for IT automations? I did actually with one of the banks. I think it's the. I'm not sure whether the deal has closed, but it's one of the bigger banks over in Vietnam. I'm not sure whether I can name it, but basically we had a long discussions with them on what are the use cases that we have done. They are probably our first major financial services industry customer over here, right? One of the larger ones, and we were hoping that we can use them as a reference for future deals. So it's also around infrastructure automation.
and then actually I'm quite sure it went through because that was maybe a few months ago when I was told that it went on to the next stage. So it was something along that line, and that we did have started looking at the IT automation infrastructure in particular with the customers over here in Vietnam. Yeah, and how do you compare the market of Southeast Asia of IT automation to, let's say over the world? It's quite different, right? So if you were to ask me some of those things, I mean, my background is that I used to work in the US for some years, and back there, because the land is vast, basically things are spread across the whole continent. So you really have no choice but to automate because you only have so many people doing the rollouts. In fact, at that time, we were the largest OpenStack deployment across the whole world. We have more than like 50 different people doing testing just alone in that team. And even for 50 people team, without automation, you cannot finish testing everything because so many things are going on. So it's a bit different from over here. I realized that a lot of people are still doing a lot of things by hand. I just got off a call from one of the telcos in our region just now, and I realized that all the networking stuff that they are doing is all by hand. The patching that they are doing is by hand. They do all the steps by hand. And I feel that they are starting to look at it. We are a bit slow in a sense, but nonetheless, I feel that this is a trend that is not going to change. And I think we talk a lot about COVID. I think you guys were talking about it just now. So COVID actually hastened the whole process and the progression of this automation thing, especially for our region. And for the Western countries, I think they know about this thing for a while. And over here, our labor cost is relatively lower, right, than all these Western countries. But this pandemic kind of shows that there is a need to start to go even faster in this digital transformation and adoption of automation. Anthony có nói là cái thị trường này nó vẫn rất là mới và có rất nhiều tiềm năng. Đó, thì tất nhiên khi mà so sánh với trường Đông Nam Á với trường Mỹ thì nó rất là khác biệt. Nhưng mà qua những cái kinh nghiệm mà Anthony có làm thì mới thấy là rất nhiều những cái tác vụ hiện tại tại thị trường Đông Nam Á này đều làm bằng tay, thậm chí đến từ rất nhiều tập đoàn lớn. Cho nên là cái câu chuyện về automation đấy thì nó còn dài hơi hơn nữa, và nó sẽ luôn luôn là cái trend trong thời gian sắp tới. Và ngay cả những cái thời điểm Covid này ấy, thì cái việc mà digital transformation đấy thì rất khó diễn ra nếu như không có cái câu chuyện của automation đây. Đó. Thì mình nghĩ là cái buổi livestream đây cũng đã kết thúc rồi. Đó, thì xin cảm ơn anh Giáp, xin cảm ơn Anthony, và hy vọng là cái buổi livestream này nó sẽ mang nhiều thông tin hữu ích cho tất cả các bộ công nghệ của FPT trong việc nhận diện bài toán cũng như áp dụng những cái automation vào lĩnh vực khác nhau của FPT. Và có rất nhiều câu hỏi được gửi đến, nhưng mà thực sự là thầy không cho phép, cho nên mình sẽ xin phép đọc những cái câu hỏi lúc nãy thôi. Và chúng tôi sẽ còn quay lại trong cái chủ đề công nghệ tiếp theo. Và xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những số TikTok tiếp theo sắp tới là tháng 7 và tháng 8. Yeah. Thank you, Anthony, to join us today. Okay, so I hope we see you again. Yeah, thanks for having me. Thank you, Anthony. Yeah. Bye bye. Good evening, everyone. Yeah, bye bye mọi người. Bye bye.